Phùng Thiệu Phong bật khóc khi nhắc đến con trai mình. Cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng cũng tan vỡ. Câu tục ngữ xưa rằng thà bỏ lỡ một cặp đôi còn hơn gặp họ rất đúng với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Từ khi gặp nhau đến khi hiểu nhau và cùng nhau già đi, cặp đôi nổi tiếng này đã trải qua nhiều thăng trầm. Ai có thể ngờ rằng Phùng Thiệu Phong vốn nổi tiếng là tay chơi, sau khi kết hôn lại trở nên dịu dàng, tình cảm đến vậy, lại rất chăm sóc vợ con. Nhìn lại mối quan hệ của họ, cái kết này quả thực bất ngờ. Triệu Lệ Dĩnh là cái tên quen thuộc và được khán giả yêu mến, nhưng danh tiếng của Phùng Thiệu Phong lại không được trong sạch cho lắm. Mặc dù anh luôn thể hiện hình ảnh thần tượng tích cực trên màn ảnh. Tuy nhiên, tin đồn đã lan truyền trong nội bộ. Bởi vì trải nghiệm tình cảm của anh quá phức tạp. Nhiều hôn với Triệu Lệ Dĩnh hay không? Tuy nhiên, hạnh phúc đến muộn thường đáng trân trọng hơn. Năm 2018, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã công bố tin vui trên mạng xã hội, cặp đôi này đã mở ra một chương mới trong cuộc sống của họ. Không ai ngờ rằng người đàn ông từng có vẻ ngoài thô lỗ và ngang ngược này sau khi kết hôn lại thể hiện khía cạnh tinh tế và dịu dàng như vậy. Theo tiết lộ của bạn bè, Phùng Thiệu Phong hoàn toàn nghe lời Triệu Lệ Dĩnh ở nhà, luôn vội vã trở về nhà để chăm sóc cô vì sợ cô không khỏe. Mỗi khi ra ngoài dự tiệc, Phùng Thiệu Phong cũng rất quan tâm đến vợ. Chăm sóc mọi nhu cầu của cô một cách cẩn thận, bất kể là lớn hay nhỏ. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là Phùng Thiệu Phong đối xử với mọi hành động của Triệu Lệ Dĩnh như thể đang đối mặt với một thử thách lớn, vô cùng thận trọng, sợ làm cô mất lòng. Trên Thiệu Phong tận tụy như vậy không phải vì anh bị vợ khống chế. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn bao dung và rộng lượng với anh. Có lẽ vì cô kiên trì nguyên tắc xóa sổ cũ. Không đào sâu vào những trải nghiệm tình cảm trong quá khứ của anh nên Phùng Thiệu Phong mới biết ơn, coi vợ như mạng sống của mình, dành tình cảm sâu sắc cho cô. Phùng Thiệu Phong không chỉ chăm sóc vợ chu đáo mà còn rất yêu thương con trai, mặc dù mới làm cha nhưng anh đã chuẩn bị đầy đủ. Có một lần, trong quá trình ghi hình chương trình, Phùng Thiệu Phong gặp phải một số chuyện không vui, nhân viên đoàn phim cho rằng anh sẽ nổi giận ngay tại chỗ, nhưng Phùng Thiệu Phong lại bất ngờ đè nén cơn tức giận. Lựa chọn nhẫn nại ở nhà trút giận, thay vì cáu gắt như trước. Theo lời kể của nhân viên tại hiện trường, ngay khi Phùng Thiệu Phong trở về nhà ngày hôm đó, anh đã lập tức lao vào vòng tay của Triệu Lệ Dĩnh uất ức trong công việc. Triệu Lệ Dĩnh không trực tiếp an ủi chồng, mà kiên nhẫn chờ anh trút hết nỗi lòng. Sau khi anh dần bình tĩnh lại, cô dẫn anh đến gặp con trai, để nụ cười và hành động ngây thơ của cậu bé truyền thêm sức mạnh mới cho anh. Quả thực, từ khi có con trai, Phùng Thiệu Phong càng thêm nhu tình, trở về với bản chất thật của mình. Trong quá trình tham gia cuộc sống kỳ diệu, bất kể là trên phim trường hay trong phỏng vấn, mỗi lần nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh và con trai, ánh mắt anh đều sáng lên niềm vui. Nhất là khi nhìn thấy cảnh đẹp tuyệt vời. Phản ứng đầu tiên của Phùng Thiệu Phong chính là gọi video chat và chia sẻ với vợ con. Trong một lần quay phim ở Anh, Phùng Thiệu Phong không thể chờ đợi được nữa mà quay video chat với vợ để chia sẻ cảnh đồng quê hùng vĩ. Không ngờ tay chơi này lại vô tình tiết lộ biệt danh của con trai mình. Điều này hoàn toàn không thể xảy ra vì Phùng Thiệu Phong luôn coi trọng sự riêng tư của gia đình và không bao giờ tiết lộ quá nhiều với người ngoài. Phùng Thiệu Phong vẫn có vẻ ngoài dũng cảm, có năng lực và điềm tĩnh, nhưng trong lòng lại tràn đầy sự dịu dàng và tình cảm dành cho vợ con. Có Triệu Lệ Dĩnh và con trai làm hậu thuẫn vững chắc, anh trở nên yếu đuối và nồng nhiệt hơn. Dám thể hiện điểm yếu bên trong của mình. Anh ấy vốn là người ngang ngược, nhưng sau khi chịu phép rửa tội trong hôn nhân và gia đình, anh dần trở thành một người chồng hiền lành, chu đáo và biết chăm sóc gia đình. Những thăng trầm là điều không thể tránh khỏi. Cuộc sống hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có vẻ rất hạnh phúc và hoàn hảo. Hai người có tình cảm sâu sắc, tôn trọng và yêu thương nhau. Tuy nhiên, không ai có thể dự đoán được hoàn toàn hướng đi của mối quan hệ, cuộc sống hôn. Cuối cùng, họ chia tay,
những năm tháng xây dựng tình cảm của họ gần như tan biến, những ký ức tươi đẹp đó trở thành sự hối tiếc hoàn toàn. Bạn bè và người thân tràn ngập cảm xúc. Không ngờ cuộc hôn nhân tưởng chừng như tràn đầy tình yêu thương và hạnh phúc của họ lại phát triển đến mức này. Ngoài ra, việc ly hôn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến sự nghiệp của cả hai. Phùng Thiệu Phong chán nản, từng từ chối nhiều kịch bản chất lượng cao, còn Triệu Lệ Dĩnh thì sa sút phong độ lâu dài, khó có thể tái hiện lại sự rực rỡ và sức sống như thời kỳ đỉnh cao. Nhưng thời gian cuối cùng cũng sẽ chữa lành mọi nỗi đau. Trong vài năm qua, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã dần thoát khỏi bóng tối và mở ra một chương mới trong cuộc sống của họ. Với những bài học rút ra từ lần trước, thái độ của hai người đối với tình yêu đã trở nên lý trí và bình tĩnh hơn. Họ không còn mù quáng theo đuổi sự hoàn hảo nữa mà đã. Mặc dù tập phim này mang đến nỗi đau cho cả hai, nhưng nó đã trở thành một trải nghiệm quan trọng trong cuộc sống của họ. Mặc dù họ có thể được định sẵn để tìm một ngôi nhà mới, tình bạn sâu sắc trong thời thơ ấu của họ vẫn sẽ được trân trọng mãi mãi trong trái tim họ và sẽ không bao giờ phai nhạt. Khi Phùng Thiệu Phong nói về con trai mình trong một cuộc phỏng vấn, anh đã nghẹn ngào nhiều lần và đôi mắt đẫm lệ, khiến nhiều cư dân mạng suy đoán, anh ấy có hối hận khi ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh không? Một số bình luận cũng cho rằng biểu cảm của anh ấy trông có vẻ thăng trầm hơn, và anh ấy thực sự khác biệt sau khi trở thành một người cha. Phùng Thiệu Phong dần dần từ một tay chơi trở thành người đàn ông dịu dàng, đạt được hạnh phúc lớn nhất trong cuộc đời. Tuy nhiên, cuối cùng anh đã ly hôn mà không báo trước. Nhưng vì con trai, mối quan tâm lớn nhất trong xử với gia đình và tình yêu đúng đắn, chỉ có trân trọng những người xung quanh mình bằng cả trái tim, bạn mới có thể có được nhiều hạnh phúc và sức mạnh hơn. Tình yêu và hôn nhân là một quá trình năng động, chứa đầy những khả năng vô hạn. Mặc dù câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã kết thúc bằng một cuộc chia tay, nhưng những khoảng thời gian tốt đẹp mà họ từng có với nhau vẫn đáng để ghi nhớ và trân trọng. Diễn xuất đầy tình cảm của Phùng Thiệu Phong trong Kiếp Sau Đợi Em ở ngã tư đường thật cảm động và xúc động. Phùng Thiệu Phong dùng giọng trầm ấm hát Kiếp Sau Ta Đợi Ngươi ở ngã tư đường. Mỗi nốt nhạc đều kể một câu chuyện tình khó quên. Giọng hát của anh như sao đêm xuyên thấu tâm hồn, biến khát vọng và mong đợi thành thư tình trong thời gian và không gian, khiến khán giả chạm đến sự vĩ đại và bất lực của tình yêu trong lãng mạn và đau thương. Theo âm thanh còn niềm tin vững chắc về sự đoàn tụ cuối cùng trở thành tiếng vang kinh điển vĩnh cửu trong tim. Diễn xuất đầy tình cảm của Phùng Thiệu Phong trong tác phẩm Kiếp Sau Ta Đợi Em ở ngã tư đường thật cảm động. Dưới ánh đèn dịu nhẹ, Phùng Thiệu Phong dùng giọng hát trầm ấm, chậm rãi hát bài Kiếp Sau Anh Đợi Em ở ngã tư đường. Bài hát này như một bức thư tình xuyên không gian, mang theo vô vàn suy nghĩ và kỳ vọng, được Phùng Thiệu Phong thể hiện một cách sống động. Giọng hát của anh tràn đầy sự kiên trì và bền bỉ trong tình yêu, mỗi nốt nhạc dường như kể một câu chuyện khó quên. Phùng Thiệu Phong sử dụng cách diễn giải độc đáo của mình để làm sâu sắc thêm cảm xúc trong bài hát, khiến khán giả cảm thấy như thể họ đang ở trong một thế giới đầy lãng mạn và đau buồn. Trong bài hát, chúng ta cảm nhận được sự vĩ đại và bất lực của tình yêu, đồng thời cũng trải nghiệm được niềm tin vững chắc vào sự đoàn tụ ở kiếp sau. Trên bầu trời đêm, soi sáng cho khát vọng và sự theo đuổi tình yêu của chúng ta. Cách diễn giải của anh không chỉ khiến mọi người cảm nhận được sức hấp dẫn của bản thân bài hát mà còn khiến mọi người suy nghĩ và hiểu sâu sắc hơn về tình yêu. Kiếp Sau Đợi Anh ở ngã tư đường hay dưới sự diễn giải của Phùng Thiệu Phong đã trở thành một kiệt tác tràn đầy tình cảm và lòng tốt. Giọng hát của anh dường như có một loại ma lực có thể xuyên thủng rào cản của tâm hồn, chạm đến nơi mềm mại nhất của trái tim. Sau khi biểu diễn, âm thanh còn vương vấn trong tai khán giả, không thể quên trong một thời gian dài. Phùng Thiệu Phong dùng giọng hát của mình để diễn giải ý nghĩa thực sự của tình yêu, cũng khiến chúng ta trân trọng hơn hạnh phúc trước mắt. Bài hát Kiếp Sau Anh Sẽ Đợi Em ở ngã tư đường này sẽ trở thành một tác phẩm kinh điển vĩnh cửu trong lòng chúng ta, nhắc nhở chúng ta trân trọng tình yêu, tin tưởng vào tương lai và mong chờ kiếp đau khổ, nhưng quá trình này cũng khiến họ trải qua những kinh nghiệm quan trọng trong cuộc sống. Ngày nay,
Phùng Thiệu Phong đối xử với tình yêu bằng thái độ lý trí và bình tĩnh hơn, sự dịu dàng của anh xuất phát từ sự gắn bó sâu sắc với con trai. Có lẽ số phận đã định sẵn là tìm một ngôi nhà mới. Nhưng tình bạn thời thanh xuân sẽ không bao giờ bị xóa nhòa.